Ngày xưa vào những năm Tây Hán, ở một nơi khỉ ho có gáy nào đó thuộc đất của nhà Hán, nơi đây có một khu đặc quyền kinh tế chuyên giao lưu các mặt hàng thiết yếu của 6636 các quốc gia nhỏ. Do là khu giao thương của các quốc gia với nhau nên hay xảy ra các cuộc đụng độ cướp bóc tài sản. Nhà vua thời đó đã lập nên một nơi tên Tây Vực Đô Hộ Phủ. Nơi đây chuyên đi dàn xếp các cuộc xung đột khi giao thương của các quốc gia với nhau. Nơi đây cần một người đứng lên để sóc cái nên anh nam chính nhà ta tên là Hoắc An đã thay nhà vua đứng lên cầm trịnh nơi này. Hôm nay là một ngày đẹp trời, họ đi tìm các con vợ để thu họ, nào ngờ gặp được hai nước đang chuẩn bị thủ tiêu lẫn nhau. Sau khi tra sổ nhà cái thì họ biết được một số thông tin về hai phe này. Phe áo trắng đeo khăn tang là người của tộc Bạch Nhung, còn bên nhà cái áo đen là người của tộc Nam Hung An. Đúng kiểu như hắc bạch vô thường giao chiến với nhau các cụ ạ. Hai bên đã sẵn sàng thi đấu với nhau dựa theo quy tắc trên thảo nguyên. Bên Nam Hung An dựa theo kinh nghiệm, trải nghiệm và kiến thức đã mời chú thần điểu ra xuất trần đầu tiên. Chim vừa bay đến đã cho một đồng chí bên đeo khăn tang ngã ngựa. Chim này đúng là quý để nuôi không thịt được mà. Hoàng tử của tộc Nam Hung thân thể phi phàm lao tới cho hắn một chiêu mà đã ăn hành ngập mồm rồi. Cậu cả họ Bạch kia chưa gì đã bị thua trận rồi. Vừa mới ra trận chưa kịp thi triển võ công đã bị thua rồi nên anh ta không phục. Anh giận cá chém thớt liền mắng cho chị đẹp tức công chúa bên Nam Hung kia một trận. Chị đẹp nhà ta nghe ăn chửi liền ba máu sáu cơn, tức giận phi ngựa lao tới thi triển võ công với tên mồm lèo kia. Cô phi tới đánh cho hắn ăn ngập hành ở mồm. Cô đang định ra tay cho hắn lên bàn thờ ăn chuối cả nải thì bất chợt Hoắc An từ đâu phi tới đỡ cho hắn một mạng. Quả này mà không có các cụ ở trên gánh còng lưng thì chắc anh đã không còn được nhìn thấy mặt trời. Hoắc An nhanh trí liền đứng ra can ngăn hai bên. Ở cái đất khỉ ho có gáy này tất cả mọi xích mích đều có hướng giải quyết, hãy để Hoắc An ta đứng ra giải hòa cho các vị. Chị đẹp nhà ta thấy thế mà không chút nguôi giận lao tới thi triển võ công với Hoắc An. Hoắc An vô tình xuất chiêu mãnh hổ vồ sôi, nào ngờ vồ luôn được hai quả bưởi to đùng. Ngươi giỏi đấy, dám bóc bánh của ta. Khôn hồn, hãy rút kiếm ra quyết đấu một trận xem ai là kẻ mạnh. Hoắc An là một người chính trực không thích bắt nạt phụ nữ nên anh chỉ né các đòn của chị đẹp. Thế quái nào vừa đỡ đòn vừa né mà anh lại làm bay cả khăn che mặt của chị đẹp nhà ta. Dựa theo gia phả của gia tộc nhà Nam Hung, hễ ai tháo được chiếc khăn che mặt của cô gái sẽ được gả cho người ấy. Hoắc An thánh thiện không biết chuyện này liền tới lều của cô gái để trả khăn. Thấy vậy công chúa Lãnh Nguyệt liền dâng tấm thân trong trắng này cho Hoắc An. Hoắc An thân là trai tâm chưa một mối tình vắt vai, thấy vậy liền ba chân bốn cẳng bỏ chạy. Lãnh Nguyệt không hiểu chuyện gì đang xảy ra nên cũng đứng đơ người luôn. Trên đường về lại thành thấy vậy các anh em trong nhóm liền trêu đùa Hoắc An. Thật ra Hoắc An đã có vợ đẹp con khôn ở nhà rồi các bác ạ. Vợ anh là một nhà giáo dạy con chữ cho các bạn nhỏ và cũng là người đi truyền dạy sự tự do bình đẳng cho các bạn nhỏ trong thành. Tới tối Nờ Phá thuộc hạ thân cận tìm tới anh. Nờ Phá nói với Hoắc An bên Đô Hộ Phủ xảy ra chuyện lớn rồi, chúng ta cần tới đấy ngay lập tức. Quân của phủ thái thú tìm được 4 dương vàng quốc gia trong hang đá, bên trong còn có con dấu của Đô Hộ Phủ. Chúng ta đã vô tình bị liên lụy trong vụ này rồi đại ca. Hoắc An cùng với Đô Hộ Phủ thân là thuộc cấp mà dám tham nhũng tài sản quốc gia. Phủ thái thú hoài nghi hoặc toàn bộ người của Đô Hộ Phủ ăn cắp vàng trái phép. Tất cả người của phủ đều bị bắt tới Nhạn Môn Quan lưu đày xây thành. Hoắc An là một người tài giỏi, anh rất bình tĩnh trong những chuyện như này. Anh tin rằng chuyện này sớm ngày sẽ được làm sáng tỏ, trả lại sự tự do cho anh. Bọn họ tới Nhạn Môn Quan liền đi tới bái kiến Hoắc tướng quân. Hoắc tướng quân chính là Hoắc Khứ Binh. Người của Đô Hộ Phủ đều là người được Hoắc tướng quân đưa về từ Nhạn Môn Quan. Nơi đây là nơi giam giữ tất cả những tên tội phạm của 36 quốc gia thuộc sự giám hộ của nhà Hán. Ở nơi đây công việc của họ chủ yếu là xây nhà lầu và tậu xe hơi. Do là xây nhà tậu xe hơi cho bố con thằng khác nên cuộc sống ở đây rất phức tạp. Việc đầu tiên khi Hoắc An cùng mọi người tới đây là cúi chào bộ áo giáp siêu to siêu khổng lồ này. Bất chợt ngay bên cạnh Hoắc An xảy ra một sự cố hy hữu. Một viên đá siêu to siêu khổng lồ đột nhiên đứt dây rơi xuống làm tổn hại nghiêm trọng tới mọi người. Hoắc An thân là thủ lĩnh, anh liền ra phái tất cả các động đội của mình đi cứu người. Các bộ lạc thấy vậy liền đổ lỗi cho nhau, không ai nhận mình làm. Cuộc cãi vã lúc này đã đạt đến đỉnh điểm, họ liền lao vào tấn công lẫn nhau. Người của Đô Hộ Phủ mới tới đây chưa biết cách điều hướng mọi người nên cũng không thể can ngăn bọn họ được. Cuối cùng người của phủ hiệu úy bắt buộc phải ra tay trấn áp bọn họ. Người đứng đầu ở Nhạn Môn Quan thấy Hoắc An nên cầm quyền liền không bằng lòng, anh liền định dạy cho Hoắc An một bài học nhớ đời khi tới đây. Ở một nơi nào đó có một đội chiến mã siêu tinh nhuệ đang chạy tới Nhạn Môn Quan. Hoắc An là một người học rộng biết nhiều nhưng cũng chưa từng gặp họ bao giờ. Đúng vậy, bởi họ nào có thuộc 36 quốc gia anh quản lý đâu mà biết. Thủ lĩnh của Nhạn Môn Quan thấy vậy liền muốn dẫn binh ra nghênh chiến với đám người này. Anh ra lệnh cho đội cung thủ bắt tới tấp vào đám người này. Thấy vậy thủ lĩnh của đám người Tây Ba Lô kia liền cho tất cả binh sĩ của mình lùi lại để phòng thủ. Thủ lĩnh Nhạn Môn Quan thấy vậy liền kêu tất cả đàn em 36 động 72 đảo lao tới xử lý đám người này. Hoắc An thấy vậy liền cản anh ta lại, không thì hôm nay máu lại chảy thành sông mất. Bọn họ rút lui theo đường thẳng Parabol nhìn rất chi là số học, có lẽ đây là một cái bẫy để dẫn dụ chúng ta ra ngoài thành rồi chiếm lấy thành. Nhưng hắn nào đâu có thèm nghe theo lời của Hoắc An. Hắn dẫn theo thuộc hạ ra ngoài thành để đuổi cùng diệt tận bọn chúng. Quả nhiên đúng như sự lường trước của Hoắc An nói, trong khu sa mạc rộng lớn này quả nhiên có rất nhiều bẫy. Tất cả đội quân mà thủ lĩnh dẫn đi đều mắc vào vòng vây của quân địch. Hoắc An thấy vậy liền tiếp quản chức thủ lĩnh của Nhạn Môn Quan. Anh dẫn dắt những người còn lại đứng lên bảo vệ thành. Tiếng trống lẫn cờ trong thành bắt đầu dồn dập hơn. Những người lính yêu nước cũng đã vào vị trí sẵn sàng. Nhìn cảnh này rất ra gì và này nọ. Thủ lĩnh bên ngoài thấy cái uy trong thành rất chi là kỳ con bà Luật liền quay xe.
Hoắc An thấy quân địch quay xe nhanh hơn người yêu cũ liền dẫn một đội quân ra ngoài thành tham chiến. Thủ lĩnh quân bên ngoài liền xuống ngựa ra nói chuyện với Hoắc An. Ta là tướng quân Louis, là người của đế quốc La Mã thuộc quân đoàn Hắc Chim Ưng. Hoắc An lúc này không muốn khai chiến với quân địch liền đưa ra một kế sách. Chỉ cần tướng Louis thả thủ lĩnh của Nhạn Môn Quan ra thì anh sẽ để họ rời đi trong an toàn, không mất một sợi lông chân nào cả. Nhưng Louis nào có nghe, anh khăng khăng đòi vào trong thành. Hoắc An bất đắc dĩ không còn cách nào đành rút kiếm ra thi đấu với Louis. Louis liền dùng kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm để chiến đấu với Hoắc An. Anh ra những đòn rất ra gì và này nọ khiến Hoắc An không thể cản phá. Hoắc An bị đối thủ của mình bón hành sấp mặt. Hai bên tỉ thí một lúc thì Hoắc An cũng ngộ ra được phương thức chiến đấu của Louis. Hoắc An dần dần chiếm được thế thượng phong cho mình. Cây kiếm của Hoắc An rất chi là VIP Slip, có cả skill buộc dây vào kiếm. Vũ khí này có thể hút máu của đối thủ bất cứ khi nào đối thủ lơ là. Hai bên ra đánh nhau rất chi là hăng máu. Bất chợt lúc này từ đâu một cơn bão cát siêu to siêu khổng lồ từ đâu xuất hiện. Hai người thấy vậy liền đình chiến để lánh lạn. Hoắc An bảo Louis hãy giao hết vũ khí ra, anh sẽ cho cả đoàn của bọn họ một vé vào du lịch trong thành ăn bún đậu mắm tôm. Để tỏ ra mình là người có thành ý muốn mời họ ăn bún đậu nên anh đã ném thanh ỷ thiên kiếm của mình xuống đất. Louis thấy được ăn bún đậu đặc sản Hà Nội liền đồng ý hai tay. Louis muốn Hoắc An có thể cung cấp bún đậu cho tất cả đồng đội của mình, vì mấy ngày nay anh đã phải nhịn ăn nhịn mặc để đóng họ cho mụ vợ mất rồi. Anh cũng nhờ Hoắc An hãy cứu một đứa bé trên xe của anh, đứa bé ấy là hoàng tử của Vương quốc La Mã đang bị truy đuổi. Vốn dĩ cậu bé đó là người thừa kế của Vương quốc La Mã nhưng đã bị anh trai Tiberius hại đến mức không thể nhìn được mặt trời. Tiberius cũng chính là kẻ đã hãm hại quốc vương của mình. Louis là thị vệ thân cận bên cạnh hoàng tử nên anh đã thề chớt để bảo vệ hoàng tử thoát khỏi đó. Anh không còn cách nào khác nên mới phải chạy tới Nhạn Môn Quan này để lánh nạn. Lúc này thủ lĩnh của Nhạn Môn Quan bất ngờ nhận được lệnh từ cấp trên của mình. Cấp trên yêu cầu họ trong vòng 15 ngày phải sửa chữa xong bức tường thành ở Nhạn Môn Quan. Nếu trong vòng 15 ngày không sửa xong được thì ông sẽ cho tất cả thần dân ở Nhạn Môn Quan này đi ngắm gà hỏa thân tập thể. Công việc sửa chữa này rất khó, nếu tất cả các thành viên ở Nhạn Môn Quan này làm cả ngày lẫn đêm ít nhất cũng phải mất nửa năm mới xong được. Đây quả thật là một điều rất phi lý với bọn họ. Louis liền đồng ý giúp Hoắc An cùng mọi người ở đây sửa thành. Điều quan trọng là trong vòng 15 ngày họ có thể hoàn thành deadline, nhưng cũng có một điều kiện với họ. Đó là anh cần một người dẫn người của anh đi đến An Quốc để xin chi viện. Điều này thì thật đơn giản với Hoắc An nên anh cũng đồng ý với Louis. Quả nhiên khả năng xây dựng các công trình lớn của người La Mã rất chi là tiên tiến. Dụng cụ đi bốc mộ cuộc tình cũng rất chi là đa dạng. Bọn họ bắn mũi tên có gắn dây thước để đo khoảng cách giữa hai bên tường thành. Tiếp đó họ dùng dây buộc cục gạch vào để đo chiều cao của khoảng trống cần phải sửa. Dựa trên các số liệu đo được, bằng kinh nghiệm trải nghiệm và kiến thức họ tính toán được lượng công việc của mình cần làm gì. Họ nhìn mọi người vận chuyển các khối đá bằng khúc gỗ nhìn quả thật rất quê mà. Với IQ vô cực, người La Mã đã dùng hai chiếc khiên của mình để làm xe đẩy đá. Họ dùng thanh sắt ghép lại với nhau để thành một chiếc thùng để đựng những khối đá ấy. Tất cả mọi người trong thành đều đồng lòng sửa thành. Họ làm việc rất chi là chuyên nghiệp, hơn cả cách tôi rửa bát cho mụ vợ. Những khi rảnh rỗi, Hoắc An lại cùng mọi người luyện tập tăng cường thể lực. Tất cả mọi người đứng ngoài cổ vũ Hoắc An cùng mọi người múa võ. Louis cũng chẳng thua kém gì liền cùng mọi người tập luyện. Những phương pháp bày binh bố trận của hai bên đều được mọi người rất chú ý. Dưới sự khích lệ của mọi người, Hoắc An đã quyết định thi đấu với họ một trận. Đây cũng là một cuộc chiến giao lưu văn hóa giữa hai nền văn minh. Tất cả mọi người bên ngoài đều nhảy vào cược cho cả hai bên. Trận đầu tiên Louis cử một lính đánh thuê cầm hai tay hai gậy. Bên này Hoắc An cử một người anh em của mình dùng gậy dài để chiến đấu. Với kỹ năng dùng côn thượng thừa của mình, bên Hoắc An đã giành được chiến thắng đầu tay. Vòng thứ hai Louis cử một anh lính bộ binh mặc áo giáp sắt, tay cầm khiên và gậy gỗ. Chiếc khiên vừa có thể tấn công vừa có thể phòng thủ, cộng thêm chiếc gậy gỗ linh hoạt, và lần này bên Louis đã giành được chiến thắng. Tỷ số lúc này đã hòa và không ai được nhận tiền thắng cuộc. Đúng là thằng nhà cái ra cái nào là chết cái ý mà. Sau một thời gian họ cùng nhau đồng tâm hợp lực đã hoàn thành tiến độ deadline. Sau khi hoàn thành được bức tường thành, họ đã cùng nhau ăn mừng. Những câu 1 2 3 rô nghe mới ấm lòng làm sao. Hoắc An cùng tất cả mọi người ở đây đều cất vang lời bài hát Em của ngày hôm qua ú ú òa. Em của ngày hôm nay đã không còn chiến tranh ú òa ú oa. Tiểu hoàng tử của La Mã thấy vậy cũng góp vui một bài với mọi người. Bài hát của họ xuất phát từ tấm lòng tận trung với Tổ quốc và tinh thần không khuất phục của người La Mã. Bọn họ vì muốn bảo vệ hoàng tử của mình nên đã phải lánh nạn ở đây. Tiếng hát của mọi người khiến tôi nhớ đến những vị anh hùng đã dùng thân mình để bảo vệ đất nước không còn chiến tranh. Nhưng cuộc vui cũng không kéo dài được lâu. Người huynh đệ của Louis đã từ An Quốc quay trở về. Trên đường trở về, bọn họ đã nhìn thấy 20 vạn đại quân của Tiberius đang hành quân tới Nhạn Môn Quan này. Sắp tới họ sẽ có một trận chiến lớn. Louis không muốn Hoắc An can thiệp vào chuyện riêng của nước mình. Anh muốn tự mình đối diện với những kẻ đã lật đổ đế chế của quốc vương cũ. Hoắc An lúc này cho rằng quân đoàn của Tiberius dẫn theo 20 vạn đại quân tới đây chắc chắn không phải là để xử lý người của Louis và tiểu hoàng tử. Anh đoán rằng họ tới đây để xâm chiếm đất nước của chúng tôi. Đô hộ phủ của bọn họ có trách nhiệm bảo vệ biên giới con đường tơ lụa, cũng như bảo vệ hòa bình của 36 dân tộc ở trên đất nước. Hoắc An muốn đi đến chỗ Nờ Phá để xin viện binh cũng như muốn ngăn chặn quân đoàn của Tiberius. Hoàng tử thấy vậy liền ban cho Hoắc An một con dao bằng vàng ròng và cũng ban cho anh quyền chỉ huy quân đội của họ ở đây. Hoắc An mang theo niềm tin và hy vọng quay về xin viện binh của Nờ Phá.
Nhưng cuộc đời thật trớ trêu, N Phá không tiếp viện binh cho Hoắc An mà hắn giờ đã làm chó săn cho Tiberius. Điều kiện của hắn là nhận được thái thú lệnh. N Phá giả vờ đồng ý chi viện cho Hoắc An, nào ngờ khi tới nơi hắn đã bắt hết người La Mã lại. Bọn họ còn bắt hết cả vợ con của Hoắc An đi. Hoắc An lúc này từ đâu phi tới kịp thời cứu được vợ con của mình. Đối diện với những người từng là chiến hữu sát cảnh cùng mình, Hoắc An không muốn xử lý họ, chỉ muốn đánh họ ngất xỉu. Nhưng lại có một đội người khác chạy đến. Sau một hồi chiến đấu, Hoắc An lúc này cũng đã dần thấm mệt. Bất ngờ lúc này Lãnh Nguyện cùng người của mình tới giải vây. Người hung an có biệt tài thiện xạ, họ bắn phát nào trúng phát ấy. Họ đã chặn đứng được đội quân của đô hộ phủ. Bất ngờ vợ Hoắc An lúc này vì bảo vệ con trai mình mà đã bị bắn trúng và không qua khỏi. Thật là đen cho Hoắc An nhà ta. Hoàng tử La Mã vì không muốn bị anh trai mình mà cậu đã dùng chiêu ve sầu thoát xác. Tiberius nói cho Louis chân tướng sự việc. Hắn ta đã cố ý thả tiểu hoàng tử đi mà không truy sát nữa. Vì có như vậy hắn ta mới có lý do để truy sát cậu hoàng tử nhỏ. Nhưng thật ra mục đích chính của hắn là muốn thống trị con đường tơ lụa này. Tiberius muốn 36 nước Tây vực đều phải phục tùng mình. Những kẻ nào mà không phục tùng hắn thì hắn sẽ cho người đó đi ngắm gà hỏa thân ngay lập tức. Hắn đang chuẩn bị mang các thiết bị tối tân để hành hạ người của 36 vực thì thật bất ngờ. Tất cả người của 36 vực đều quay xe và xin làm dưới trướng của Tiberius. Tiberius ra lệnh cho tất cả người ở đây mau giao nộp Hoắc An ra. Ai mang Hoắc An tới giao cho hắn thì sẽ nhận được một khoản tiền thưởng hậu hĩnh. Ai mà có ý chống đối không giao nộp người thì sẽ bị xử trảm ngay tại chỗ. Mọi người lúc này vì tiền mà đã quên đi hết những ngày tháng tươi đẹp khi họ còn bên cạnh nhau. Đúng là lật mặt như lật bánh tráng mà. Tất cả bọn họ đều muốn mang tiền về cho mẹ nên ai lấy đều rất phấn khởi. Chân lý sống đôi khi không bằng được sự mê hoặc của đồng tiền Bitcoin. Hoắc An dùng tính mạng của mình để đảm bảo họ có thể chống lại được người La Mã. Lời của Hoắc An đã thuyết phục được thủ lĩnh Nhạn Môn Quan. Thủ lĩnh Nhạn Môn Quan cũng muốn liều mạng với người La Mã. Bọn họ đã ủ mưu tương kế tự kế áp giải Hoắc An tới cổng thành, sau đó cứu những người La Mã bị nhốt ra ngoài. Tiếp theo họ dùng kế điệu hổ ly sơn ly rán hai bên khiến cho Tiberius và N Phá xung đột với nhau. Sau khi Tiberius nhận ra mọi chuyện thì lập tức phái người đi vây bắt Hoắc An. Hoắc An lúc này gặp lại Louis. Đôi mắt của anh ta lúc này đã không thể nhìn được ánh sáng mặt trời nữa rồi. Vì không muốn để Louis bị sự dày vò đau đớn này hành hạ, Hoắc An đã tiến anh về với ông bà sớm hơn một chút cho nhẹ lòng. Lúc này một đội bộ binh tay cầm khiên tấn công đến. Bọn họ dùng cung tên bắn về phía Hoắc An khiến cho bên Hoắc An tổn thương về quân số khá nghiêm trọng. Hoắc An bị ép đành phải rút lui lại. Bất chợt anh nghĩ ra cách dùng đá phản công quân địch, nhưng đây chỉ là biện pháp tạm thời có thể giữ chân quân địch thôi. Cuối cùng Hoắc An nhớ đến cách thức vận chuyển đá bằng khiên của người La Mã. Họ dùng khiên và vũ khí hợp thành một cỗ xe chiến đấu xuyên qua vòng vây của địch. Quân địch lúc này vẫn còn khá đông, bên ngoài thành còn hơn 15 vạn đại quân La Mã đang chờ họ ra ngoài. Bọn họ lúc này chỉ còn lại vài người không còn sức chống cự lại quân địch. Bất chợt một bầy chim ưng từ đâu bay tới lao vào đám người La Mã, đúng kiểu chim sẻ bắt ve sầu. Tiếp đó khắp bốn phương tám hướng đều xuất hiện quân đội của các bộ lạc. Bọn họ là người của 36 động 72 đảo xưa kia đã được Hoắc An giúp đỡ. 36 động 72 đảo khí thế bừng bừng xông vào đội quân La Mã. Tiberius không hề hoang mang chỉ huy quân đội ứng chiến từ bốn phía. Người Nam Hung và người La Mã đều là những dân tộc hung hãn, sức chiến đấu của họ mạnh mẽ khác thường. Tuy 36 nước đều là những chiến binh thiện chiến, nhưng đối diện với hơn 10 vạn đại binh chẳng khác nào lấy trứng trọi đá. Rất nhiều đại tướng đều nằm xuống dưới kiếm của người La Mã. Lúc này phía xa có một đội quân cưỡi ngựa chạy đến. Bọn họ là người của An Quốc. Hóa ra quốc vương sớm đã biết Tiberius không phải loại tốt đẹp gì. Khi An Quốc ký hiệp định hòa bình với tiểu hoàng tử, điều kiện trong hiệp định là chỉ cần hoàng tử bị thương thì An Quốc sẽ tấn công Tiberius. Ván cờ này Tiberius dường như đã chiếm trọn phần thắng nhưng nào ngờ vẫn có điểm yếu của gót chân Ursin. Hoắc An lúc này đã trở thành đối thủ nặng ký nhất của hắn ta. Hoắc An vì muốn giúp Louis trả thù nên muốn quyết đấu với Tiberius. Trước đó Hoắc An đã bị thương nặng nhưng sức chiến đấu của anh vẫn không hề giảm sút. Lần đầu giao chiến bị Tiberius nhẹ nhàng đánh ngã ra đất. Cuối cùng Hoắc An bị hắn đánh cho không còn sức chống trả. Tiberius muốn xử lý Hoắc An trước mặt đại quân của mình. Trước khi chết Hoắc An nhớ đến lúc Louis chớp mắt, cơ thể anh lại tràn đầy sức chiến đấu. Anh đã dùng dao vàng được ban tặng chặn được đòn tấn công của hắn. Sau đó anh dùng một đòn kết liễu hắn đi gặp các cụ luôn. Tiberius có sự kiêu ngạo của mình. Anh ta đã tự tay kết liễu bản thân mình mà không để đối thủ ra tay hộ. An Quốc đã dựng một tấm biển vàng ở Nhạn Môn Quan. Đó chính là không có gì quý hơn độc lập tự do. Thiên đế cảm động bởi câu chuyện của các chiến sĩ La Mã nên đã dùng tên của hoàng tử đặt cho tòa thành cổ này. Bộ phim tới đây cũng đã kết thúc. Bộ phim cũng được viết dựa trên một câu chuyện mà dân gian truyền lại. Các bạn có nghĩ rằng thời xa xưa quân đội La Mã rất hùng mạnh không? Họ cũng có những phát minh đi đầu của thế giới. Và cuối cùng cảm ơn các bạn đã theo dõi hết bộ phim này. Mọi đóng góp về bộ phim mọi người hãy để dưới bình luận để team mình cải thiện hơn nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bộ phim tiếp theo. Bye bye.